Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 9, sau khi đánh bại Vương Viêm, Lâm Đồng lại tiếp tục khẩu chiến với Lâm Lang Thiên khiến hắn ta vô cùng tức giận. Thế nhưng, trong lúc hai bên còn đang đấu võ mồm thì phong ấn nơi cổ bi lại đang có dấu hiệu yếu dần và chuẩn bị mở ra. Thời gian trôi qua trong sự im lặng, cuối cùng thì phong ấn cũng biến mất, và ngay sau đó khi phong ấn mở ra cũng là lúc tất cả những thế lực lớn nhanh chóng lao vào bên trong. Khi tới đây, mọi người được đưa ra một bình nguyên rộng lớn. Vào lúc Lâm Động đang sung sướng, tưởng chừng như nơi này không có nguy hiểm, thì đột nhiên từ mặt đất lại xuất hiện một cái khe nứt. Nương theo đó, một con trùng lớn từ mặt đất lao ra tấn công đám người Lâm Động. Đứng ở giữa bình nguyên rộng lớn, cảm nhận được sự nguy hiểm, Lâm Động cũng thúc giục Tiểu Viêm phóng như bay để thoát khỏi con trùng kia. Tuy vậy, con trùng kia tốc độ của nó là vô cùng kinh người, từ dưới mặt đất nó cũng không ngừng lao lên tấn công Lâm Động. Và rồi, sau đó, dưới sự truy đuổi ráo riết của nó, Lâm Động đã bị rơi xuống một bãi lầy và làm mất Tiểu Viêm. Khi rơi xuống đó, tưởng chừng như Lâm Động đã gặp phải nguy hiểm, thế nhưng rất may, sau khi bị hút vào, Lâm Động lại rơi xuống một cái hang. Tuy vậy, con trùng kia vẫn không buông tha mà vẫn truy đuổi ráo riết với Lâm Động. Tới cuối cùng, Lâm Động phải rất may mắn khi hắn ta chảy ra khỏi hang thì ở trước mặt lại xuất hiện một cơn gió đen dị thường. Theo như lời Tiểu Điêu, đây chính là Thực Cốt Âm Phong. Nếu như ở trong đó tu luyện, sức mạnh của ngọc lôi thể mới có thể tiến tới hoàn mỹ. Ngay tới đây, Lâm Động có chút đáng ngại. Tuy vậy, hắn cũng chẳng còn đường lui. Ở phía sau con trùng kia vẫn đang bám theo hắn. Bởi vậy mà ngay sau đó, không chút chậm trễ, Lâm Động cũng lao vào bên trong, mặc cho những cơn gió đen cùng những tia sét đánh sâu vào trong cơ thể. Thế nhưng, thật không may, trong cơn gió đen cùng những tia sét kia, con trùng khi trước lại xuất hiện và tấn công Lâm Động. Cuộc chiến nổ ra, ở trong cuồng phong đã không ngừng đánh tới, Lâm Động cũng phải dốc toàn lực mới tránh né được hàm răng sắc nhọn gây người của con trùng kia. Tới cuối cùng, nguyên lực trong cơ thể Lâm Động bùng nổ, một màu tím lúc này đã phủ kín cơ thể hắn. Dưới một kích ngọc lôi thể viên mãn đánh ra, con trùng kia cuối cùng cũng khiếp sợ mà thối lui. Thật may mắn cho Lâm Động, dưới khoảnh khắc sinh tử cận kề, ngọc lôi thể lại có đột phá. Nếu không, Lâm Động có thể thoát khỏi được sự truy đuổi của con trùng kia. Và sau đó, khi đã có đột phá, Lâm Động cũng mau chóng thoát khỏi những cơn gió đen kia và cùng Tiểu Điêu đi về hướng Bắc, nơi trung tâm của Bình Nguyên. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, Tiểu Viêm trong lúc tách khỏi Lâm Động, nó đã gặp phải nguy hiểm. Ở trong Bình Nguyên, đám người của Cổ Kiếm Môn đã phát hiện ra nó và bắt đầu truy đuổi ráo riết. Quay trở lại với Lâm Động, sau khi đi về hướng trung tâm Bình Nguyên, Lâm Động cùng Tiểu Điêu đột nhiên phát hiện ra phía trước có lưu lại một hài cốt tỏa ra một màu vàng chói lóa. Ở trên tay bộ hài cốt này còn lưu lại một viên đan phương. Theo như lời Tiểu Điêu, đây chính là Niết Bàn Đan trong truyền thuyết. Nếu như có được nó, sau khi sử dụng, lợi ích của nó mang lại không hề ít một chút nào. Và đứng trước bộ hài cốt kia, Lâm Động cũng làm theo lời Tiểu Điêu, chậm rãi đi tới lấy Niết Bàn Đan ở trên tay bộ hài cốt kia. Thế nhưng, ngay lúc Lâm Động sắp động vào hai viên Niết Bàn Đan đó, cốt trưởng của hài cốt đó đột nhiên nắm chặt lấy bàn tay của Lâm Động. Sau đó, từ trên trán của bộ hài cốt, một ánh sáng vàng đột nhiên phóng tới ấn ký phù sư trên trán Lâm Động, khiến hắn phải giật mình. Chưa dừng lại, lấy bộ hài cốt kia làm trung tâm, một phù văn kỳ dị đột nhiên xuất hiện. Ngay sau đó, bộ hài cốt kia từ từ bay lên, cùng với đó, cơ thể Lâm Động cũng dần bay theo. Cùng lúc này, rất nhiều thông tin cũng không ngừng truyền vào não của Lâm Động, làm hắn có chút choáng ngợp. Cuối cùng, khi mọi thứ kết thúc, Tiểu Điêu mới chậm rãi giải thích cho Lâm Động hiểu những điều vừa mới phát sinh. Sau đó, lấy hai viên Niết Bàn Đan, Lâm Động cũng mau chóng đi tìm Tiểu Viêm. Thế nhưng trong quá trình đó, Lâm Động đã gặp phải một chuyện bất ngờ. Tiểu Viêm lúc này đã bị người của Cổ Kiếm Môn trói lại. Bởi vậy, Lâm Động đã vô cùng tức giận và căm phẫn, nguyên lực trên người cũng tỏa ra mãnh liệt. Ngay sau đó, hắn cũng phóng thẳng tới chỗ của tên kia mà đánh. Cũng trong lúc hai bên va chạm, Tiểu Điêu nhân cơ hội này đã phá đi sợi dây trói buộc trên người của Tiểu Viêm. Cùng lúc đó, sau khi chiến đấu một trận ác liệt với đám người của Cổ Kiếm Môn, Lâm Động bằng vào sức mạnh cường hãn cũng đánh cho tên kia cụt mất một tay. Chứng kiến sự việc này, đám người của Kiếm Môn cũng quay ngoắt đầu bỏ chạy. Còn Lâm Động tuy chiến thắng, thế nhưng bản thân cũng bị thương không hề nhẹ. Bởi vậy mà sau đó, Lâm Động cũng leo lên lưng Tiểu Viêm, phóng về phía trung tâm. Vừa ngồi trên lưng vừa hồi phục, rất nhanh khi Lâm Động trở lại trạng thái tốt nhất, cũng là lúc hắn ta tới được nơi mà mình cần tới. Đến đây thì hết phần 3 tập 10 Phút Đồng Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.